Xin chào các bạn, vài ngày trước tôi có vót được một số thanh tre dùng cho việc làm một con diều lắp ghép dáng kênh môn với chiều dài cánh 4,50 m. Để bắt đầu cho việc này, tôi sẽ dùng một thanh tre dạng tròn với một đầu có đường kính 2 cm và nhỏ dần về đầu còn lại khoảng 1,7 cm làm một thanh cái cho diều. Để nối cánh, tôi sẽ cần có thêm hai đoạn inox dạng hình vuông với bề dày 2,5 cm cùng chiều dài 24 cm và được vẽ dấu ở chính giữa tâm như thế. Sau đó, từ một đầu lớn hơn của thanh cái, tôi đo xuống phía dưới 30 cm rồi tạo thành một rãnh ngay tại vị trí vừa vẽ dấu và lấy điểm giữa tâm của một đoạn inox xếp vào tới rãnh vừa tạo để nó có dạng giống như hình chữ thập, và dùng thêm hai miếng gỗ được gọt trông như vậy. Tôi sẽ xếp hai miếng gỗ này vào phía trên và dưới đoạn inox rồi mới dùng dây buộc lại theo cách mà bạn thấy. Đồng thời đo từ điểm vừa buộc được xuống 98 cm ở thanh cái, ta cũng sẽ tạo thành rãnh tại vị trí đã vẽ dấu và lấy điểm giữa tâm của đoạn nối inox thứ hai xếp vào tới dấu này rồi buộc tương tự giống như đoạn nối đã buộc được ở trên để tạo thành một khoảng bụng diều. Tiếp theo, tôi có 4 thanh tre đã được vót hoàn thiện với kích thước đều bằng nhau và 4 thanh này sẽ dài 2,25 m với phần ở gốc dạng hình vuông có bề dày 2,2 cm và được vuông đều như thế vào trong 25 cm, rồi từ vị trí ở dấu được vót tròn nhỏ dần về đến ngọn khoảng 6 mm. Tôi sẽ lấy phần gốc của một thanh xếp nó vào tới dấu giữa tâm ở đoạn inox và vẽ dấu lại ở bên ngoài như bạn thấy, dùng dây duy băng quấn vòng qua dấu ở thanh khoảng 4 vòng. Việc này giúp ta tạo thành một điểm chặn để khi đút thanh vào trong đoạn nối, thanh sẽ giữ vị trí như thế. Với 3 thanh còn lại, ta cũng sẽ làm tương tự giống như vậy và xếp chúng vào các điểm nối tạo thành một hình cánh. Bây giờ, từ phía bên ngoài của một đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau rồi buộc vào đó một đoạn dây TO và qua đầu cánh ở bên buộc tương tự như thế. Xoay khung diều qua, ta sẽ vẽ một dấu ở ngay giữa bụng diều, dùng một đoạn kẽm hình chữ C trông như vậy. Tôi sẽ xếp vào tới dấu vừa vẽ ở ngay giữa bụng diều và cố định tại đó, đồng thời dùng sợi dây có chiều dài hơn nửa cánh một đoạn. Tôi buộc một đầu dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh, với đầu còn lại ở đoạn dây này tôi sẽ thắt thành một vòng rồi móc nó vào đoạn kẽm chữ C, sao cho khi xong nửa cánh sẽ có dạng cong ở phía bên ngoài hướng lên trên và nửa cánh khi cong sẽ có chiều dài 2,13 m. Ta sẽ qua bên nửa cánh đối diện buộc một sợi dây tương tự như vậy, rồi chia đều từ thanh cái qua các thanh cánh ở hai bên thành từng khoảng như cách bạn đang thấy. Tôi sẽ buộc dây qua các điểm đối xứng có ở hai bên thanh cánh, tạo ra một hình cánh trông cân đối như vậy. Kế đến là phần nối đuôi cho diều. Tôi đo từ điểm buộc tâm thanh cánh dưới xuống 49 cm ở thanh cái và dùng một đoạn inox dạng hình vuông với bề dày 2 cm cùng chiều dài 14 cm. Ta sẽ lấy điểm giữa tâm của đoạn inox xếp vào tới dấu vừa có ở thanh cái rồi cố định tại đó. Sau đó dùng hai thanh tre đã được vót hoàn thiện với kích cỡ đều bằng nhau, có chiều dài 1,40 m. Tại phần gốc sẽ có dạng hình vuông với bề dày 1,7 cm và được vuông đều như vậy vào trong 11 cm. Rồi từ điểm vẽ dấu ở bên mặt có vỏ tre được vát ở hai bên theo dạng hình thang ra tới bên ngoài ngọn khoảng 8 mm và từ dấu này ở bên mặt ruột tre được vót ra tới bên ngoài ngọn khoảng 6 mm. Lấy phần gốc của một thanh, tôi sẽ xếp một đầu gốc vào tới điểm giữa tâm của đoạn nối inox và vẽ dấu lại ở bên ngoài như thế. Ta cũng sẽ dùng dây duy băng quấn vòng qua dấu vừa có được ở thanh khoảng 3 vòng, tạo thành một điểm chặn. Khi đút vào trong đoạn inox sẽ được trông như thế và lấy thanh tiếp theo làm tương tự như vậy cho bên đối diện để có được hai thanh chịu lực đuôi. Tiếp theo, tôi có ở đây hai thanh với kích thước đều bằng nhau và dài 1,40 m. Tại phần gốc sẽ có dạng hình vuông với bề dày 1 cm và được vót vuông nhỏ dần tới ngọn khoảng 8 mm. Làm hai thanh nối đuôi lên cánh và để tạo thành đường cong tại vị trí này, tôi sẽ có thêm một thanh cáp quang với chiều dài 2 m. Và thanh này được nối từ hai nan cáp quang 4 ly vào nhau trông như vậy. Sau đó, từ một đầu của thanh cáp quang, ta đo vào trong 15 cm và xếp vào bên ngoài ở một đầu thanh chịu lực đuôi, cố định lại trông như thế, rồi qua đầu còn lại của đoạn cáp, ta cũng sẽ đo từ đầu ngoài vào trong 15 cm
và bẻ cong đoạn cáp này, xếp nó vào một đầu ngọn của thanh nối đuôi lên cánh, buộc lại ở đó. Đồng thời đo từ vị trí tâm của thanh chịu lực ra bên ngoài 47 cm và đo từ một đầu ở phần gốc của thanh nối đuôi với cánh vào trong 70 cm. Ta sẽ khép hai dấu có ở hai thanh vào nhau để cố định lại. Xong rồi buộc thêm dây giằng qua các thanh ở vòng giúp vòng được ổn định theo ý muốn. Và phía trên của đầu thanh nối yếm được buộc một ống TO để giữ thanh như thế. Bây giờ qua nửa bên còn lại của phần đuôi làm tương tự như bên vừa làm được. Như vậy ta đã hoàn thành một khung diều lắp ghép dáng kinh môn. Bây giờ may vào cho diều những mảnh vải mang nhiều màu sắc khác nhau và gắn thêm một bộ sáo cổng đôi D90 vào con diều để có được một bộ đôi diều và sáo nhìn cũng rất đẹp mắt như vậy. Tiếc rằng thời điểm hiện tại không đủ một lượng gió thật mạnh để có thể thả con diều này, nên tôi sẽ tháo diều đem đi cất và chờ một ngày gió đẹp trở lại sẽ mang diều đem đi thả sau.